Xin chào, chào mừng quay trở lại với Lam Rim và tôi là Gishi Michael Roach. Và bây giờ chúng ta sẵn sàng để bắt đầu quay trở lại thực sự với văn bản Lam Rim. Và điều thú vị là chúng ta đã đạt đến Ninchu Dumba. Được rồi, Ninchu Dumba. Và nó có nghĩa là đây là một tuyên bố trong văn bản rằng chúng ta đã đạt đến ngày giảng thứ 17. Vì vậy, đừng quên rằng toàn bộ cuốn sách này là 24 ngày giảng của Ngài Pabongka Rinpoche vĩ đại. Ngài cũng là một người thầy của thầy tôi. Và một trong những cuốn sách vĩ đại nhất từng được viết bằng tiếng Tây Tạng, có lẽ là vĩ đại nhất được chứ. Và Ninchu Dumba có nghĩa là chúng ta đang bắt đầu bản ghi chép của bài giảng ngày thứ 17, được chứ? Và điều đó làm cho chúng ta đã hoàn thành khoảng 80%, các bạn biết đó. Chúng tôi đã bắt đầu cuốn sách này, tôi đoán hơn 10 năm trước. Và cá nhân tôi chỉ đang tận hưởng cuốn sách. Tôi không đang cố gắng để vượt qua nó và cố gắng để hoàn thành trong một ngày thú vị nào đó. Tôi không đang nghĩ như thế. Cá nhân tôi đang cố gắng để tận hưởng nó và đi qua nó với rất nhiều niềm vui và sự tận hưởng. Tôi không biết, có lẽ giống như mọi người uống một chai rượu vang ngon, tôi không biết, nhưng chỉ là các bạn biết đấy, các bạn không vội vàng uống hết một chai. Các bạn chỉ cần ngồi xuống và tận hưởng nó, đúng không? Vì vậy, chúng ta đang tận hưởng Lam Rim cùng nhau. Và cá nhân tôi không quan tâm phải mất bao lâu. Tôi nghĩ chúng ta nên thực hiện nó một cách rất sâu sắc. Và chúng ta trong khóa học này, chúng ta sẽ thực hiện nó một cách sâu sắc. Được rồi, vì vậy chúng ta đã hoàn thành khoảng 80%, tổng cộng có 24 ngày. Nhưng đừng quên, chúng ta đã hoàn thành 2 trong số những ngày đó rồi, về khoảng phần cuối. Và đó là bài giảng về thiền định và trí tuệ tính không. Và chúng tôi đã thực hiện những điều đó vào lúc bắt đầu của 10 năm này, bởi vì chúng tôi đã muốn sử dụng những bài thiền trong suốt những lớp học Lam Rim. Vì vậy, chúng ta thực sự đã hoàn thành khoảng 80% của các văn bản. Và tôi đoán chúng ta có thể kết thúc trong khoảng 4 hay 5 năm nữa. Và sau đó tôi đã hứa cho các bạn một món tráng miệng. Chúng ta sẽ đi đến bài giảng tính không của Lam Rim tuyệt vời nhất từng có. Bài giảng tính không trong Lam Rim này được gọi là món quà của sự giải thoát, ấn mạnh vào lòng tay của các bạn. Sự trình bày của tính không thực sự không dài, và lý do là Ngài Tsongkhapa đã viết nó rất tốt và rất lâu với sự giúp đỡ của Đức Văn Thù Sư Lợi. Tôi nghĩ Ngài Pabongka Rinpoche đã suy nghĩ, chúng ta không cần phải bao hàm nó nhiều ở đây. Vì vậy, chúng ta sẽ đến phần đó sau khi chúng ta đã hoàn thành Lam Rim này. Chúng ta sẽ nghiên cứu đề tài tính không trong chương thiền định, từ cuốn sách vĩ đại của Ngài Tsongkhapa về những bước của con đường mà là cuốn Lam Rim Chenmo. Và chúng ta sẽ mất khoảng 6 năm, do đó đừng lo lắng, chúng ta chỉ còn khoảng 10 năm để học được chứ. Và các bạn biết đấy, đừng nuốt ực loại rượu vang ngon này, các bạn biết đấy, hãy tận hưởng nó, hãy vui vẻ. Đó là một cách sống. Lam Rim không phải là một cuốn sách. Lam Rim là một cách sống cho phần còn lại của cuộc đời các bạn. Và nếu các bạn có thể nhận được những bài giảng Lam Rim cho phần lớn cuộc đời trưởng thành của các bạn mà tôi đã làm, các bạn sẽ rất biết ơn. Nó sẽ giữ các bạn tiếp tục tồn tại, vượt qua tất cả những thay đổi mà chúng ta có trong cuộc sống của mình. Các bạn biết đấy, Lam Rim có thể là một điều chắc chắn mà các bạn tiếp tục trải qua trong suốt toàn bộ cuộc đời của các bạn. Được rồi, chúng ta bắt đầu nào. Được rồi, Ninchu Dumba Gyaltse Chenpo Siwa Hay Seo nhé. Có nghĩa là, hãy nói, tôi muốn cho các bạn một trích dẫn từ vị Bồ Tát vĩ đại đó, Gyaltse Chenpo Siwa Shantideva. Được rồi, và đây là trích dẫn. Còn đảnh lễ trước trạng thái tâm quý giá đó, trước viên ngọc quý của trạng thái tâm quý giá đó. Trạng thái của tâm nào các bạn đang nói đến vậy? Ngài Shantideva nói, có một trạng thái tâm mà nếu các bạn có nó và một ai đó đảnh lễ trước các bạn,
Họ tạo được một nghiệp cực kỳ tốt. Chúng ta đã nói về nó trong một tiệm cà phê. Nếu các bạn là một vị Bồ Tát bí mật, người mà các bạn có thể trở thành, và các bạn đang ngồi ở một tiệm cà phê, và một ai đó mời các bạn một ly cà phê, họ nhận được giống như 1 tỷ năm nghiệp tốt. Được rồi, nó rất tuyệt, nó thật hấp dẫn để trở thành một người mà có thể âm thầm giúp cho những người khác 1 tỷ năm nghiệp tốt, chỉ bằng việc mua một ly cà phê từ nơi đó, được chứ? Nhưng rõ ràng, nếu họ đảnh lễ với các bạn, họ sẽ nhận được nghiệp tốt mạnh mẽ. Bây giờ đến với phần phủ nhận gây tranh cãi. Sẽ không tuyệt vời để trở thành kiểu người mà nếu một ai đó làm tổn thương các bạn, họ sẽ tạo ra nghiệp tốt sao? Cái gì? Nếu một ai đó làm tổn thương các bạn, họ sẽ tạo ra nghiệp tốt. Thôi nào Geshe-la, chúng ta biết nhiều ví dụ. Nếu thầy làm điều gì xấu với một vị Bồ Tát, thầy sẽ nhận nghiệp xấu trong một thời gian dài, rất dài. Đúng, nhưng một điều gì đó xảy ra rất tuyệt. Thậm chí nếu các bạn làm tổn thương một vị Bồ Tát, các bạn nhận được đen đều. Đen đều có nghĩa là các bạn tạo ra một kết nối nghiệp với họ. Các bạn hiểu chứ? Thậm chí nếu các bạn la mắng một vị Bồ Tát, hoặc nói điều gì đó xấu về vị Bồ Tát này, thì dĩ nhiên các bạn tạo ra một hạt giống xấu, nhưng các bạn cũng tạo ra một hạt giống kết nối với vị Bồ Tát này. Nó rất thú vị, và điều đó sẽ mang lại cho các bạn niềm hạnh phúc trong hàng triệu kiếp sống. Được chứ? Nó rất tuyệt. Vì vậy, nếu tôi có thể trở thành Bồ Tát, nếu tôi có thể có tầm nhìn của Bồ Tát, thì tất nhiên nếu một ai đó phục vụ cho tôi một ly cà phê, một cách bí mật, tôi sẽ cho họ 1 tỷ năm nghiệp tốt. Điều đó thật ngọt ngào. Và thậm chí nếu họ la mắng tôi, hoặc họ gọi tôi là ngớ ngẩn, Geshe Michael, anh thật ngớ ngẩn, thì tất nhiên họ sẽ tạo ra nghiệp xấu nào đó. Nhưng họ sẽ tạo ra kết nối nghiệp này với một vị Bồ Tát. Và nghiệp đó mạnh mẽ hơn rất nhiều. Và họ sẽ có kết nối nghiệp rất ngọt ngào này với vị Bồ Tát đó. Vì vậy, Ngài Santideva đảnh lễ trước Bồ Đề Tâm bởi những phẩm chất đẹp đẽ của nó. Nó giống như một viên ngọc quý, nó giống như một viên ngọc ước nguyện. Các bạn biết đó, thậm chí nếu các bạn làm điều tồi tệ nhất có thể với Bồ Tát, và các bạn chỉ trích họ và khạc nhổ vào họ, hoặc một điều gì đó, các bạn nói những điều xấu về họ, trơn khen, thậm chí lên đến hơn những điều đó nữa, thì Bồ Đề Tâm vẫn có thể mang lại cho các bạn Phật quả, được chứ? Ngay cả khi một sự kết nối không tốt với một vị Bồ Tát, bởi vì các bạn đã tạo ra một sự kết nối với một vị Bồ Tát, mà Bồ Đề Tâm thì cực kỳ mạnh mẽ, bằng cách nào đó sẽ đưa những người khác đó đến sự giác ngộ khi họ chỉ trích các bạn. Vì vậy điều đó phần nào tuyệt vời, đúng không? Sung-ni này có nghĩa là vị Lạc Ma của chúng ta đã bắt đầu ngày thứ 17 bằng việc nhắc nhở chúng ta Bồ Đề Tâm tuyệt vời như thế nào. Sung có nghĩa là Ngài đã nhắc nhở chúng ta. Thêm Ingashi có nghĩa là Ngài đã đưa ra thêm vài lợi ích nữa về Bồ Đề Tâm, điều mà Ngài đã không đề cập đến trong ngày hôm trước. Ngài đã thêm một số nữa, và điều đó là lợi ích mới mà chúng ta có. Xúc phạm một vị Bồ Tát, và các bạn tạo ra một sự kết nối để trở thành một vị Phật. Yay! Được rồi. Có một từ rất quan trọng ở đây, được gọi là Simpa. Được chứ? Z-I-N-P-A. Được rồi, Simpa. Từ rất quan trọng. Và nó rất khó để dịch sang tiếng Anh. Nhưng nó có nghĩa là, tôi không biết nữa, khi các bạn đang ở trong trường trung học và hormone của các bạn đang chảy mạnh mẽ, cái mà một vài người đàn ông không kết thúc cho đến khi các bạn 85 hoặc 90 tuổi, tôi không biết nữa. Nhưng các bạn phải lòng với mọi cô gái các bạn nhìn thấy trên đường, các bạn biết chứ? Và giống như chúng ta đang nói về Don Juan, đúng không? Không, Don Quixote, xin lỗi. Rằng anh ấy phải lòng với cô gái quán bar này, các bạn biết đấy. Tên cô ấy là gì? Tôi đã quên mất rồi. Tôi đã quên tên cô ấy. Dù sao, nếu một chàng trai trẻ phải lòng với cô gái này trong trường trung học, thì mọi lúc cậu ấy đều đang nghĩ về cô ấy. Mọi lúc cậu ấy đang lái xe, cậu ấy đang nghĩ về tất cả mọi thứ nhắc nhở cậu ấy về cô gái mới này mà cậu ấy đã gặp ở trường trung học. Và điều đó gọi là Simba. Ở Tây Tạng, điều đó được gọi là Simba. Tâm trí của anh ấy bị bắt giữ bởi những cảm xúc này với cô gái đó. Trong tâm của một vị Bồ Tát, Simba được nắm giữ bởi cảm giác rằng tôi muốn
trở thành một vị Phật vì tất cả mọi người, được chứ? Simba, đó là Simba, được chứ? Donan Sembi Semde Chese Che có nghĩa là một khi các bạn có Bồ Đề tâm bị mắc kẹt trong tâm trí của các bạn, giống như hình ảnh của cô gái dễ thương đó trong tâm trí của các bạn, được chứ? Từ lúc đó, chúng là những thì bất cứ điều gì các bạn làm sẽ trở thành một nguyên nhân cho sự giác ngộ của các bạn, được chứ? Một khi các bạn đang nghĩ về cô gái này, ý nghĩa của Phật quả này, thì không quan trọng các bạn làm gì, điều đó trở thành một nguyên nhân cho Phật quả. Và chúng ta có một bức ảnh ở đây. Đó là một chàng trai đi dạo với con chó của mình, và một phụ nữ đang đi dạo với chồng và một con chó của cô ấy. Chỉ là nếu một vị Bồ Tát đạt được trạng thái tâm Bồ Tát trong tâm của họ, tầm nhìn Bồ Tát của việc nhảy giữa các hành tinh, nếu họ có điều đó trong tâm của họ, thì tất cả những gì họ làm là Pháp. Điều đó thật tuyệt vời, được chứ? Giống như các bạn không phải đi đến điện thờ và đọc kinh Phật Dược Sư. Hãy đi dạo với con chó của các bạn và chồng của các bạn, và điều đó là Pháp. Nếu các bạn đang nghĩ về tầm nhìn này, tầm nhìn mà tôi muốn nhảy giữa nhiều hành tinh và giúp đỡ mọi người, nếu các bạn đang nghĩ về điều đó, thì tất cả mọi điều các bạn làm, các bạn đánh răng của các bạn, tôi không biết nữa, các bạn xem Netflix, tất cả mọi điều các bạn làm trở thành Pháp, được chứ? Thật là rất tuyệt vời, nó rất tuyệt, được rồi. Được rồi, chúng ta hãy đi đến câu tiếp theo. Bây giờ Ngài ấy nói, hãy đặt nó vào trong bối cảnh của việc thực hành, được chứ? Chupa nhem lên có nghĩa là làm thế nào tầm nhìn của Bồ Tát này sẽ ảnh hưởng đến việc thực hành đạo Phật của các bạn. Được rồi, hãy quên Hagom, quên Phật Dược Sư đi. Desam, hãy quên những câu chú của Phật Dược Sư đi, được chứ? Thậm chí nếu các bạn không làm bất cứ điều gì, Rupa, đừng nghĩ về những thực hành cao cả đó. Rupa nhẹm sở lang dây si, Sima, bằng cách này, ma này, không phải là một sự phủ định. Đó là nửa thứ hai của si, được chứ? Thật là thú vị. Vì vậy các bạn phải cẩn thận. Nó có nghĩa là cực kỳ nền tảng, được chứ? Giống như nền tảng gốc Sima. Ngài nói, hãy quên đi. Các bạn biết đấy, những bài chú bí mật. Hãy quên một bài thiền về thuốc, thậm chí Phật Dược Sư. Ngay bây giờ, nếu các bạn tập trung vào cảm giác này, rằng tôi muốn nhảy giữa các hành tinh và giúp đỡ những chúng sinh khác ở đó, các bạn tập trung vào cảm giác đó. Và điều đó đủ cho việc thực hành của các bạn. Điều đó là sự thực hành kim cương thừa, cực kỳ mạnh mẽ, là yêu thương những người khác đủ nhiều, để các bạn muốn nhảy giữa 1 tỷ hành tinh và giúp đỡ họ. Hãy giữ tầm nhìn đó trong tâm của các bạn, và nó mạnh mẽ như là Tantra, được chứ? Hãy giữ tầm nhìn đó trong tâm của các bạn. Sau đó, Ngài giảng trong câu tiếp theo. Riton, Ri có nghĩa là một núi. Giống như khi chúng ta thực hiện Mandala, chúng ta nói Riton có nghĩa là ngọn núi, đúng không? Núi Meru. Và Ton có nghĩa là, các bạn biết đấy, trống không. Vì vậy Riton có nghĩa là các bạn leo lên dãy Hy Mã Lạp Sơn, các bạn tìm thấy một cái hang và các bạn bắt đầu thiền định. Sendinashi Gon Kuchekeng. Không quan trọng các bạn làm gì bằng cách này, tìm khu, điều này mới đối với bạn. KHUL. Và điều đó có nghĩa là hành động giống như các bạn đang làm một điều gì đó. Giống như các bạn đi qua những sự chuyển động là cool. Nó không có nghĩa là mát mẻ, được chứ? Vì vậy các bạn thêm vào một động từ. Nó có nghĩa là đúng, các bạn trông như là đang thiền định, các bạn trông giống như các bạn đã đi lên trên một ngọn núi và các bạn đang ngồi trong một hang động, và các bạn trông giống như các bạn đang thiền định, các bạn đang trải qua tất cả các sự chuyển động Chekeng. Nhưng Sangigepokon đang trên Sekang, Neromandoi. Nếu các bạn không có tầm nhìn của Bồ Tát này, các bạn có thể dành cả đời trong một hang thiền ở dãy Hy Mã Lạp Sơn, và các bạn sẽ không đến gần hơn Nyeru. Các bạn sẽ không tiến gần hơn đến Phật quả một chút nào cả. Chung sẻ. Được chứ? Các bạn sẽ không tiến gần hơn đến Phật quả nếu các bạn không có tầm nhìn này. Dinin Tukdam Gitu to Nanger. Vì vậy, đây là một từ mới quan trọng cho mọi người. Tukdam Gitu. Hãy nói Tukdam Gitu. Được chứ? Tukdam Gitu.
Thiêu có nghĩa là lòng bàn tay của các bạn. Và nó cũng có nghĩa là lòng bàn chân của các bạn. Đây là nơi các bạn có được những bánh xe của các bạn khi các bạn có được các dấu hiệu của một vị Phật, ví dụ trên thiêu của các bạn được chứ. Nhưng trong tiếng Tây Tạng, nói tiếng Tây Tạng, khi các bạn nói đặt nó trong lòng bàn tay của các bạn, tương tự với tiêu đề của cuốn sách này, nó có nghĩa là giữ điều đó như là sự thực hành chính của các bạn. Có một điều gì đó, bạn có một bức ảnh cho tôi à? Đúng. Hãy giữ cảm giác này trong lòng bàn tay của các bạn. Nó có nghĩa là thúc đam kỳ thiêu, thúc đam kỳ thiêu. Có nghĩa là giữ điều đó như là sự thực hành số 1 của các bạn. Thúc đam có nghĩa là trong lòng bàn tay của các bạn. Trong tiếng Tây Tạng có nghĩa là giữ tầm nhìn đó của việc các bạn nhảy giữa các hành tinh. Giữ điều đó như là sự thực hành chính yếu của các bạn. Điều đó được gọi là sự thực hành mà ở giữa của lòng bàn tay của các bạn. Đó là điều mà các bạn mang theo mọi lúc. Được rồi. Hãy trở lại với tiếng Tây Tạng. Đây là phần đẹp nhất của đoạn tiếng Tây Tạng này. Tôi sẽ nói điều đó khoảng 100 lần. Nếu các bạn chỉ biết các hướng dẫn, được chứ? Các bạn cần sách hướng dẫn làm thế nào để có được Bồ Đề Tâm. Đó là tất cả. Ngài ấy nói đó là tất cả. Xem này, có một trang danh sách, những điều mà các bạn phải làm. Sau đó các bạn có được Bồ Đề Tâm, được chứ? Hãy xem này, có một danh sách rất dễ. Các bạn chỉ cần làm theo 7 sự chỉ dẫn. Và các bạn đạt được điều đó. Vì vậy chúng ta hãy cùng làm điều đó, được chứ? Chỉ 7 sự chỉ dẫn thôi. Các bạn không phải thiền định trong 20 năm. Chúng chỉ có 7 bước dễ dàng. Chỉ cần thực hiện chúng. Và rồi các bạn có được chúng, được chứ? Tốt. Tu Gusso Mengakva. Tu Gusso có nghĩa là vị Lạc Ma của chúng ta đã nhấn mạnh với chúng ta. Chỉ cần làm những điều đó. Tôi sẽ dạy các bạn một vài chỉ dẫn. Và các bạn chỉ cần làm theo chúng, được chứ? Mỗi khi các bạn đã bắt đầu việc dạy Pháp, các bạn phải làm cho các học viên có tâm trạng. Các bạn biết đấy, các bạn phải nói, nhìn này, các bạn biết đấy, virus đã không là gì cả. Các bạn biết đấy, 4 triệu người, 3 triệu người đã chết thì không là gì cả. 7 tỷ người đã chết, đó mới là có chuyện. 8 tỷ người đã chết, đó mới là có chuyện. Vì vậy đừng quên, tại sao chúng ta đang học Lam Rim? Virus đã chẳng là gì cả. 3 triệu người không là gì cả. 7 tỷ người sẽ chết nếu chúng ta không làm một điều gì đó. Họ sẽ không chết bởi virus. Họ sẽ chết vì già đi và chết, được chứ? Chúng ta đã có một virus trước virus này. Nó được gọi là cuộc sống, các bạn biết đấy. Và tất cả chúng ta sẽ chết vì nó. Các bạn biết đấy. Vì vậy Ngài ấy nói, đừng quên động lực tại sao chúng ta ở đây. Tại sao chúng ta đang học Lam Rim. Đừng quên rằng vào ngày thứ 17, người thầy, Ngài Pabongka Rinpoche đã nhắc nhở chúng ta tại sao chúng ta đã ở đây. Vì vậy đừng bao giờ quên. Dê đó có nghĩa là sau đó. Và nó có nghĩa là Ngài đã đi qua đề cương mà chúng ta đã đề cập trong khóa học trước. Điều mà tôi vừa thực hiện với các bạn. 10 lợi ích của Bồ Đề Tâm, được chứ? Có nghĩa là Ngài ấy đã ôn tập 10 lợi ích của tầm nhìn này của một vị Bồ Tát mà chúng ta đã học ở lớp trước. Và Ngài ấy đã nói về các bạn sẽ xây dựng 7 bước dẫn đến Bồ Đề Tâm này. Các bạn sẽ xây dựng chúng. Một, Upesha. Upesha là gì, Timothy? Upesha. Sự bình đẳng, đúng rồi. Vì vậy đừng quên, các bạn phải có sự bình đẳng trước khi các bạn có thể xây dựng một tình yêu thương phía trên nó, được chứ? Các bạn phải đối xử với mọi người như nhau trước khi các bạn có thể học cách để yêu thương mọi người, được chứ? Trước khi các bạn có thể thực sự học cách để yêu thương mọi người, các bạn phải nhìn thấy mọi người là như nhau. Vì vậy, Ngài đã giải thích nó. Keo Seye có nghĩa là Ngài đã lặp lại từ lớp trước và rồi chúng ta đã đi vào lớp mới. Vì vậy đây là lớp mới. Các bạn nên học từ Marse ở dòng thứ 2. Phần đầu của dòng thứ 2 này. Đúng rồi, Marse. Và đây là những gì chúng ta sẽ tập trung vào hôm nay. Và nó được gọi là Marse. Marse có nghĩa là hiểu rõ,
họ là mẹ của các bạn được chứ? Marche có nghĩa là hiểu rõ họ là mẹ của các bạn. Đây là bước đầu tiên để phát triển tầm nhìn đó của Bồ Tát. Các bạn phải hiểu họ là mẹ của các bạn. Được rồi, Marche chính là. Sau đó Ngài nói, nó vô cùng khó khăn để đạt được. Gil này có nghĩa là tâm. Để phát triển điều này trong tâm là vô cùng khó khăn. Để thực sự tin rằng những người xung quanh các bạn đã từng là mẹ của các bạn thì cực kỳ khó khăn. Nhưng nếu các bạn không vượt qua được bước đầu tiên này của 7 bước, các bạn có thể quên đi việc cố gắng để trở thành một vị Bồ Tát. Nếu các bạn không đạt được đến điểm cốt yếu, nơi mà các bạn hiểu rõ rằng tất cả những người xung quanh các bạn đã từng là mẹ của các bạn trước đây, hãy quên đi việc trở thành một vị Bồ Tát không thể được. Vì vậy, được chứ? Ngài Pabongka Rinpoche nói, này, ta biết thật là khó khăn, nó không dễ dàng, nhưng chúng ta phải bắt đầu từ đó, và các con phải thừa nhận rằng tất cả mọi người đã từng là mẹ của các con, được chứ? Đi là nhen đen bề gờ, có nghĩa là, vì vậy các con phải làm việc chăm chỉ cho điều này, được chứ? Các con phải tập trung ngay từ đầu trong việc đối xử, nhận ra mọi người đã từng là mẹ của các con. Đó là tất cả. Các con phải tập trung vào điều đó ngay từ đầu. Được rồi. Và sau đó Ngài nói, Nhen gi thọ thụ. Nhen có nghĩa là mối quan hệ, như người thân trong gia đình của các bạn. Nhen gi thọ thụ có nghĩa là người thân quan trọng nhất, nghĩa là mẹ của các bạn, được chứ? Nếu các bạn không thể nhận ra rằng tất cả mọi người xung quanh các bạn đã từng là mẹ của các bạn, thì các bạn không có kewa. Điều đó có nghĩa là gì vậy các bạn? Cô có nhớ không, Jigme? Kewa. Các bạn không có kewa. Đúng rồi. Che có nghĩa là... Điều đó có nghĩa là gì? Các bạn cắt đứt khả năng đạt Phật quả. Nếu các bạn không thể đạt được trạng thái tâm mà các bạn nhận ra rằng tất cả mọi người đã từng là mẹ của các bạn. Kewache có nghĩa là các bạn không có nghiệp tốt để trở thành một vị Phật. Các bạn sẽ không bao giờ trở thành một vị Phật. Kewache, hạt giống nghiệp đó bị cắt đứt trong các bạn, được chứ? Các bạn không có một sự lựa chọn. Các bạn phải làm việc với ý tưởng này, rằng tất cả mọi người đã từng là mẹ của các bạn. Điều quan trọng nhất, tôi thích bức ảnh này của mẹ tôi. Đây là tôi với mẹ tôi, và tôi không biết nữa. Tôi kể cho các bạn nghe, tôi 68 tuổi rồi, mẹ tôi đã mất hơn 40 năm trước. Và tôi không nghĩ về bà nhiều như tôi đã từng. Tôi đã từng nghĩ về bà mọi lúc, tôi đã từng khóc suốt. Và sau đó từ từ, khi các bạn già hơn và già hơn và già hơn, và các bạn không nghĩ về mẹ của các bạn nhiều nữa. Nhưng nếu các bạn có nghĩ về mẹ của mình, điểm cốt yếu của bài thiền này là chúng ta hãy quay trở lại để nhớ về những gì mà mẹ của chúng ta đã làm cho chúng ta. Và chúng ta hãy quay trở lại để nhớ rằng tất cả mọi người đã từng là mẹ của mình, được chứ? Ngài nói, xem này, các bạn có thể thiền về tính không, nó tốt thôi. Các bạn có thể học tất cả những lập luận về tính không. Vâng, các bạn có thể dành thời gian của các bạn. Có nghĩa là các bạn có thể sử dụng logic và tư duy hợp lý để thiết lập Samotongpani, tính không sâu sắc. Chokpa có nghĩa là vâng, các bạn có thể làm nó. Chokpa có nghĩa là vâng, các bạn có thể dùng thời gian của các bạn như thế. Chesam du thokpa mika mơ. Việc nhận thấy rằng tất cả mọi người đã từng là mẹ của các bạn thì không khó đến như vậy, đúng không? Tôi thừa nhận nó khó hơn để nhìn thấy tính không. Chesam du thokpa mika mơ. Đó là tôi hiểu rằng việc nhìn thấy tính không thì khó. Và vâng, nếu các bạn nói với tôi, Bồ Đề Tâm dễ hơn hay tính không dễ hơn, tôi phải nói rằng có thể tính không thì rất khó, nhưng tôi phải nói một điều gì đó về việc nhận ra rằng tất cả mọi người xung quanh các bạn là mẹ của các bạn.
Nó sẽ là không đủ để chỉ nghĩ về điều đó. Các bạn không thể ngồi ở đó. Geshe-la đã nói, tất cả mọi người đã từng là mẹ của tôi. Vì vậy, các bạn sẽ không có được Bồ Đề Tâm theo cách đó. Điều đó là không đủ. Ngài nói, Wangen Chikijenda, những người trong số các bạn mà có chỉ số thông minh tâm linh cao, Ripa, các bạn sẽ phải sử dụng, các bạn sẽ phải ngẫm nghĩ theo cách của mình thông qua loại tình yêu thương này. Các bạn sẽ phải ngẫm nghĩ theo cách của mình thông qua loại tình yêu thương này và sau đó các bạn có thể đạt được nó. Nhưng các bạn phải học để suy nghĩ một cách rõ ràng được chứ. Tư duy rõ ràng là cách các bạn sẽ đạt được loại tình yêu thương này. Không phải bằng lời nói, mẹ của tôi rất đẹp và tôi yêu mẹ của tôi và tôi cảm thấy tốt về mẹ của tôi và tôi ước rằng mẹ tôi vẫn còn sống. Điều đó cũng được. Nhưng nếu các bạn không ngẫm nghĩ theo cách của mình thông qua nó, Ngài nói, các con sẽ không bao giờ đạt được Bồ Đề Tâm. Các bạn phải nghĩ theo cách của các bạn đến loại tình yêu thương đó được chứ. Gerson. Sau đó, Ngài trích dẫn Namdeo. Namdeo là một cuốn sách của đạo sư Dharmakirti Pháp Xứng. Nó được gọi là Pramanavartika, luận giải về sự hợp lý. Đó là một luận giải về sự nhận thức chính xác. Và nó là cuốn sách gốc của Đạo Phật về tư duy rõ ràng. Làm thế nào để tư duy một cách rõ ràng? Bức ảnh tiếp theo ở đây, các bạn có thể thấy khói bốc lên từ một khu rừng. Và bức ảnh này là cực kỳ quan trọng cho một Phật tử, được chứ? Bức ảnh này, nếu một Phật tử nhìn thấy bức ảnh này, họ nói, con biết thầy đang nói về điều gì, con biết thầy đang nói về điều gì. Dưới làn khói đó chắc chắn có một đám cháy. Trong rừng có một đám cháy lớn, đỏ rực, đằng sau những cái cây xanh. Nhưng chúng ta không thể nhìn thấy nó, đúng không? Tất cả những gì chúng ta có thể thấy là khói. Nếu có khói, thì có lửa. Nếu có khói, thì có lửa. Trong trường hợp này, trong Lam Rim, lửa nghĩa là tất cả mọi người các bạn đã từng gặp trong cuộc sống của các bạn, đã là mẹ của các bạn, đó là lửa. Khói là gì? Chúng ta phải tìm ra khói. Chúng ta phải tìm ra bằng chứng rằng những người xung quanh tôi đã từng là mẹ của tôi, được chứ? Chúng ta phải cố gắng để tìm thấy bằng chứng. Khói là bằng chứng rằng có một ngọn lửa. Bây giờ điều gì chứng minh rằng tất cả mọi người đã từng là mẹ của tôi? Thầy biết chứ, Geshe-la, hãy cho con bằng chứng. Nó không đủ để một vị Lama mô tả nó cho các bạn. Và nó không đủ để thiền định về việc các bạn yêu thương mẹ của mình nhiều bao nhiêu. Các bạn phải hiểu lý do tại sao tất cả mọi người chắc chắn đã từng là mẹ của các bạn. Không có sự lựa chọn. Các bạn phải sử dụng một loại tư duy đặc biệt để chứng minh với chính mình, vượt ra khỏi sự nghi ngờ rằng tất cả mọi người đã từng là mẹ của các bạn. Và trước khi các bạn thông qua sự rèn luyện tinh thần đó, nó là vô vọng. Các bạn sẽ không thể đạt được Bồ Đề Tâm. Điều đó sẽ không bao giờ xảy ra, hiểu chứ? Vì vậy, bây giờ chúng ta sẽ đi trên một hành trình lớn trong lớp tiếp theo. Lớp tiếp theo là một lớp dài. Vì vậy, mua một ít bắp rang trước khi các bạn bắt đầu lớp tiếp theo. Và tôi sẽ không dừng lại, nó có thể mất một lúc được chứ. Nhưng chúng ta sẽ đi. Ngài ấy đề cập đến Ngài Dharmakirti và Ngài kể rằng Ngài Dharmakirti đã chứng minh rằng tất cả mọi người đã từng là mẹ của các bạn, nhưng Ngài ấy không đưa ra toàn bộ bằng chứng. Vì vậy, hãy đoán nơi chúng ta sẽ đi. Chúng ta sẽ đi đến với Ngài Dharmakirti và chúng ta sẽ đi qua bằng chứng của Ngài Dharmakirti. Nó khó đấy và nó vô cùng dễ chịu. Vì vậy, hãy xem trong lớp tiếp theo. Chúng ta sẽ chứng minh rằng tất cả mọi người đã là mẹ của các bạn, được chứ? Hẹn gặp lại các bạn ở lớp tiếp theo.